Thưa các bạn, nhà thơ Lê Thiên Minh Khoa có một bài thơ viết dọc dài miền Trung, từ Gio Linh, Quảng Trị, nơi anh sinh, đến thành phố Bà Rịa, nơi anh đang sống. Bài thơ được cân đối, điều nghiên trong suốt 2 năm, từ 2009 đến 2010. Mảnh đất rằng rạc miền Trung đã được nhiều người nặng lòng chia sẻ, nhưng thêm một lần thấm đẫm âm điệu miền Trung từ chính ngòi bút của một thi sĩ, một nhà nghiên cứu văn học người miền Trung từ gốc đến ngọn, thì quả thật lại thêm một lần may mắn. Những ngôi mộ như cái nón cời thấp thoáng, những đòn chiêng tre mỏng manh dẻo dai, những ngôi nhà gầy gộc thấp lùn, không như thông thường ngự trên cao của những câu lục bát. Lần này, Lê Thiên Minh Khoa chọn thể thơ văn xuôi để diễn tả mảnh đất rằng rạc miền Trung là một dùng tâm đắc địa. Xin mời các bạn nghe bài thơ này của nhà thơ Lê Thiên Minh Khoa, Dọc theo miền Trung. Dọc theo miền Trung, những cánh đồng nhỏ nhoi bởi núi, bởi sông, bởi gò đồi chia cắt, những mảnh ruộng nát vụn bởi người đông đất hẹp. Những ngôi nhà gầy gộc thấp lùn, cửa cái như lỗ tò vò ngôi miếu cổ, để núp né khó nghèo và bão táp. Vài túp lều trống trọi giữa đồng không. Những ngôi mộ như cái nón cời thấp thoáng sau hàng dương bên cồn đất sỏi. Những dòng sông ngắn ngủi cạn trơ, những củ lao cát vàng mới trồi lên mặt nước, những đùn cát trắng lấn dần về mé lộ, những lũy tre sơ sát, những bóng dừa gầy còm, những thân chuối bà hương èo uột. Đến những cây lúa đang thì cũng gầy guộc như dáng mẹ đang làm cỏ ruộng tận chân đồi, và những đòn chiêng tre mỏng manh dẻo dai chịu những gánh hàng rong quằn những bờ vai gầy guộc. Miền Trung ơi, cái chi cũng nhỏ nhắn, như dải đất hẹp quê mình, cái đòn gánh dãi dầu mưa nắng. Dọc theo miền Trung, những cánh đồng nhỏ nhoi bởi núi, bởi sông, bởi gò đồi chia cắt, những mảnh ruộng nát vụn bởi người đông đất hẹp, những ngôi nhà gầy gộc thấp lùn, cửa cái như lỗ tò vò ngôi miếu cổ, để núp né khó nghèo và bão táp. Vài túp lều trống trọi giữa đồng không. Những ngôi mộ như cái nón cời thấp thoáng sau hàng dương bên cồn đất sỏi. Những dòng sông ngắn ngủi cạn trơ, những củ lao cát vàng mới trồi lên mặt nước. Đến những cây lúa đang thì cũng gầy guộc như dáng mẹ đang làm cỏ ruộng tận chân đồi, và những đòn chiêng tre mỏng manh dẻo dai chịu những gánh hàng rong quằn những bờ vai gầy guộc. Miền Trung ơi, cái chi cũng nhỏ nhắn, như dải đất hẹp quê mình, cái đòn gánh dãi dầu mưa nắng. Thưa các bạn, những ai người miền Trung nghe bài thơ này chắc chắn thêm một lần thương quê nghèo của mẹ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.